Quý vị và các bạn đang theo dõi trang địa phương do Đài Truyền thanh Truyền hình Vũ Quang thực hiện. Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 đến ngày 30 tháng 7 năm 2016 diễn ra cuộc tổng điều tra nông thôn, nông nghiệp và thủy sản. Để hiểu rõ hơn về mục đích cũng như công tác triển khai cuộc tổng điều tra, phóng viên chương trình đã có cuộc trao đổi với ông Võ Văn Thanh, Chi cục trưởng Chi cục Thống kê, Phó trưởng Ban chỉ đạo tổng điều tra nông thôn, nông nghiệp và thủy sản huyện Vũ Quang về công tác này trên địa bàn. Vâng, xin chào ông. Cảm ơn ông đã nhận tham gia cuộc trao đổi với phóng viên ngày hôm nay. Trước hết, xin ông cho biết là mục đích, nội dung chính của cuộc tổng điều tra nông thôn, nông nghiệp và thủy sản lần này ạ. Cuộc tổng điều tra nông thôn, nông nghiệp và thủy sản năm 2016 thì nhằm thu thập những cái thông tin cơ bản về công tác nông nghiệp, nông thôn và khu vực nông thôn trên phạm vi cả nước và cũng như từng địa phương để đáp ứng 3 mục đích chính. Thứ nhất là xây dựng cái cơ sở dữ liệu về phục vụ cho nghiên cứu thực trạng về nông nghiệp nông thôn. Thứ hai nữa là nghiên cứu các cái giải pháp thực hiện, đánh giá kết quả chiến lược phát triển khu vực nông nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa, và nhất là cái sẽ công tác xây dựng nông thôn mới. Thứ ba là lập cái kho dữ liệu để thực hiện các cái nghiên cứu chuyên sâu và các cái hoạt động thống kê định kỳ hàng năm. Vậy thì xin ông cho biết là công tác triển khai cuộc tổng điều tra nông thôn, nông nghiệp, thủy sản trên địa bàn huyện Vũ Quang đến thời điểm này ạ? Từ tháng 3 năm 2016 đến tháng 6 năm 2016 thì Ban chỉ đạo huyện đã triển khai công tác lập bảng kê tại tất cả các cái địa bàn điều tra và đối tượng điều tra, và cũng tiến hành tập huấn nghiệp vụ điều tra và tiến hành thực hành cho điều tra viên tổ trưởng trên các địa bàn điều tra. Tại thời điểm 1 tháng 7 năm 2016 thì Ban chỉ đạo các xã thị trấn đã đồng loạt ra quân chuẩn bị tốt thực hiện công tác tổng điều tra. Điều tra viên và tổ trưởng đã thực hiện đúng các cái quy trình điều tra theo quy trình tập huấn, phỏng vấn, ghi phiếu điều tra. Các lực lượng giám sát viên của xã, của huyện thì đã được phân công tận cơ sở để hỗ trợ giải quyết những cái vấn đề trong những ngày đầu điều tra. Và điều tra viên và tổ trưởng thì đã thực hiện đúng cái tiến độ theo yêu cầu của Ban chỉ đạo huyện chỉ đạo là điều tra chậm, bổ cứu kịp thời để hạn chế những cái sai sót, để giúp cho thời gian trong quá trình tổng điều tra là đạt cái kết quả cao nhất. Để thực hiện thành công cuộc tổng điều tra nông thôn, nông nghiệp, thủy sản năm 2016, vậy thì theo ông cần chú ý đến những vấn đề gì ạ? Để cuộc tổng điều tra nông nghiệp và nông thôn và thủy sản năm 2016 trên địa bàn huyện Vũ Quang đạt những kết quả tốt nhất thì Ủy ban nhân dân huyện, Ban chỉ đạo huyện đã tập trung tổ chức hội nghị quán triệt đến tất cả các phòng ban, các xã thị trấn và tập trung những vấn đề như sau. Thứ nhất là đối với huyện Vũ Quang là một địa bàn huyện miền núi có nhiều khó khăn địa hình và điều kiện về kinh tế. Như vậy với cái lực lượng điều tra viên là gần 200 người, giám sát viên, tổ trưởng, và với một cái lực lượng thu thập liên quan đến các thông tin gần trên 8.500 hộ, trên 79 địa bàn và trên 12 xã thị trấn, thì công tác tổng điều tra là cần cái sự hợp tác giúp đỡ của nhân dân, của các cái của các cái tổ chức đoàn thể, quân chúng, của chính quyền các cấp để nêu cao cái tinh thần của các đối tượng điều tra, tuyên truyền nhằm giúp cho việc trách nhiệm cung cấp thông tin đầy đủ trung thực là nghĩa vụ của mỗi người và lợi ích của mỗi người một nhà. Thứ ba nữa, đội ngũ điều tra viên tổ trưởng đóng một vai trò vị trí rất quan trọng trong quá trình tổng điều tra, cho nên việc đội ngũ này thực hiện đúng các cái quy trình nghiêm túc, quy trình điều tra giúp cho cái kết quả điều tra nó đạt kết quả cao nhất. Thứ ba là giám sát viên cấp huyện và cấp xã thì thường xuyên liên tục giám sát, kiểm tra, bổ cứu. Thứ hai nữa là đề xuất thanh tra xử lý những trường hợp mà vi phạm trong tổng điều tra. Thứ ba nữa là giúp cho tạo ra những cái địa bàn điều tra có những cái khó khăn, giải quyết kịp thời, hỗ trợ kịp thời để đảm bảo cho lực lượng điều tra viên tiếp cận địa bàn thuận lợi nhất, giúp cho cuộc tổng điều tra nó hoàn thành kết quả cao nhất. Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho cuộc trao đổi với phóng viên chúng tôi ngày hôm nay. Hy vọng rằng là cuộc tổng điều tra nông thôn, nông nghiệp và thủy sản năm 2016 trên địa bàn huyện Vũ Quang sẽ đạt kết quả tốt.
Quý vị và các bạn thân mến, phỏng vấn vừa rồi đã khép lại trang địa phương của Đài Truyền thanh Truyền hình huyện Vũ Quang. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.